Có bao giờ bạn tự hỏi, bạn yêu Hải Phòng vì sao chưa? Yêu một con ngõ đá nhỏ, hun hút gió đông, bâng khuâng nhớ Hải Phòng, bộn bề, lam lũ, lo toan đời thường, bến thuyền, bờ sông, bãi chợ. Nhớ gương mặt một người không quen nhưng sớm nào cũng gặp trên con đường vào ca tới công xưởng. Đủ để thấy thân thương con đường kỷ niệm một thời. Còn đây lại là tâm tình của một người yêu Hải Phòng, rất riêng mà vẫn đồng vọng cùng chúng ta. Thành phố này tôi yêu, từ ô cửa sơn xanh, treo giò phong lan đuôi cáo. Thành phố với địa hình độc đáo, biển gió ào ào, sông nước bao quanh. Thành phố này tôi yêu, nơi trú ngụ những con tàu, như đàn cá voi khổng lồ cập bến. Sườn tàu ướt nồng vị biển, đêm ngủ còn nghe tiếng dây xích gợ mình, giành giữ đoàn tàu với gió. Thành phố lam làm, xăm xắn cách đi người thợ. Ngoài sông, từ chiếc cần cầu nổi, cũng mang dáng cái vạc, cái cò ngày đêm lặn lội. Những tiếng động y ầm dậy trước cả bình minh, tôi làm quen, nghe như tiếng tâm linh. Thành phố này tôi yêu, một tình yêu kỳ lạ, bằng cái đau của mái trường giặc phá, bằng nỗi vui một buổi thông cầu. Cái chăn trở của không gian vùng bom nổ chậm, cái hào hùng trong tiếng hát trầm sâu. Thành phố của bộn bề sắt thép, từng sơ tán cả một vùng công nghiệp. Chiếc lắc lê cũng khăn gói đường dài, cỗ máy khổng lồ 70 tấn cũng trên vai. Thành phố này tôi yêu, nơi bài học viết bằng lửa sắt, bằng tư thế xiết cò không chớp mắt, dáng anh hùng sừng sững đến mai sau. Thành phố này tôi yêu, nghe tha thiết mỗi sớm, mỗi chiều, tiếng rộn rã bước chân người thợ, tiếng còi tàu, tiếng trẻ con reo.